màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ấm. Ôi nhớ màu áo thiên thần, mang đến hạnh phúc vô ngần. Yêu mãi màu trắng chân tình là nắng mênh mông xua mất trời đất. Sinh ra ở thành phố, chưa bao giờ em đi đến khu này. Chị coi lại có đúng không? Chứ đi đại mạo hiểm lắm đó. Chắc là đúng đây rồi. Nhưng nhiều ngõ ngách thế này, dám đứa nào nói xỏ chị lắm. Phường này đọc báo thấy như ổ tội phạm, toàn cướp giật, giết người, ma túy, mại dâm. Hay để sáng mai mình đến nhờ công an tìm giúp. Đúng chúng nó ở đây, nhất định chúng nó phải đi báo công an. Không lẽ đã đến đây lại quay về? Đành phải hy sinh vì nhiệm vụ vậy. Chị lên xe đi. Đi đi. Lẹ đi mày. Mày đó. Đi luôn. Tiếp đi. Nè. Tụi tao có đứa thì không có nhà để về, đứa thì xa nhà ở đây làm ăn. Còn mày có mẹ, có em đàng hoàng, mua gì đi bụi. Nếu mày đồng ý, mai tao và thằng Tư nè đi gọi điện thoại. Tụi tao không lấy tiền thưởng đâu, mà chỉ để làm quen với má mày thôi. Khi nào ở đây có đứa nào bệnh thì đến đó xin má mày thuốc. Im đi, tao cấm tụi bay nói tới chuyện đó. Để mẹ đi tìm con khắp nơi. Chào chị. Khỏe không? Chào chị. Dạ khỏe. Xin chào. Dạ chào chị. Dạ chào bác sĩ. Chúc mừng bác sĩ. Xin phép chị. Dạ, Xin chào. Chào. Xin chào. Chúc mừng bác sĩ. Bác sĩ. Dạ xin chào. Dạ chào. Xin chào. Chào anh. Xin chúc mừng anh.
Chào thầy. Chào bà. Chào. Chào bà. Dạ chào thầy. Chào. Cô lại đây. Anh chị nha, vợ chồng bác sĩ Thanh, bác sĩ Tạo không thấy đến. Đợi thêm chút nữa đi. Nhưng ông bà Thanh khó lòng đến lắm. Ông còn giận vụ chuyển nhà. Nghe tôi mời, ông lặng đi không nói. Kệ. Qua cái thời phải lo mất ổng rồi. Mình vô. Anh, chị, anh Nha bận họp ngoài Hà Nội. Còn chị Nha gọi điện cho em, nói sẽ đến trễ và sẽ dành cho anh chị một món quà bất ngờ. Đúng giờ anh cứ khai trương đi. Chờ lâu qua giờ không hợp thì bà khó vào. Kính thưa quý vị, hôm nay nhân về nhà mới, đồng thời cũng khai trương phòng khám. Tôi rất hân hạnh được sự có mặt của quý vị. Đặc biệt, có mặt tại đây một người từng là thầy tôi, bác sĩ, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế, Nguyễn Hữu Giao. Xin trân trọng mời thầy khai trương phòng mạch. Xin mời. Xin mời thầy. Dạ mời thầy. Mời quý vị vào trong. Dạ xin mời. Xin chúc mừng anh có thật nhiều bệnh nhân, nha. tiền vào như nước. Cảm ơn. Chúng tôi có được phòng mạch này cũng nhờ nhiệt tình giúp đỡ của cô chú. Em nói trước, từ nay em là bệnh nhân thường xuyên. Em khám bệnh tim. Vì hồi này thần may mắn đến với anh chị ào ào. Em thấy lên huyết áp quá. Xin mời. Hưng, đứng lại đừng có chạy. Hưng. Mời. Cô Hoa ơi, nhà mới còn nhiều phòng trống lắm. Hay cô Hoa dọn tới ở chung với con luôn đi. Con thích cô Hoa hay thích đùi gà hamburger? Con thích cả hai. Em không nên có thái độ nhăn nhó trước mặt chị ấy. Anh thấy em lo xa vụ tách ra, đúng hay sai? Mới làm có thời gian, bà đã không tin mình, kiểm tra từng ly từng tí. Ít Thôi bữa đi. rồi anh sẽ biết. Anh hiểu rồi. Chị làm việc với anh Tường, em xin phép ra coi cửa hàng. Được rồi, cô cứ lo việc của cô đi. Có vấn đề gì không chị? Sao các khoản nợ quá hạn của khách hàng nhiều quá vậy? Thời gian này, thị trường ảnh hưởng nặng cuộc khủng hoảng kinh tế châu Á. Tất cả các khách hàng nhận về tiêu thụ chậm, nên họ xin khất nợ. Ngay cả công ty mình cũng trong cảnh phải khất nợ các chủ nợ khác. Ông Hán dặn, dù bất cứ hoàn cảnh nào cũng không được thất tín với chủ nợ kia mà. Nhưng những nơi nợ không trả, mình lấy đâu ra tiền để trả chủ nợ? Ông Hán nói trường hợp ấy phải báo cho ông giải quyết. Cậu đã báo chưa? Em tính hỏi ý kiến chị rồi mới báo sao? Chuyện này không cần hỏi ý kiến của tôi. Tại sao những công ty nợ mình hàng tỷ cậu vẫn tiếp tục rót hàng? Đây là hợp đồng mới, mình phải tôn trọng. Tất cả các công ty nợ mình vì hoàn cảnh khó khăn có thực, chứ họ là bạn hàng đáng tin cậy. Chuyện gì cậu cũng có lý, nhưng thú thật tôi lo lắm.
Chị không thông thạo thị trường nên chị thấy lo, chứ em thấy bình thường. Em xin lấy đầu ra bảo đảm với chị, tất cả mọi chuyện sẽ tốt đẹp thôi. Một việc này nữa cần nhắc cậu. Đó là việc mua chiếc Spacey mừng sinh nhật con Kim. Tôi không bằng lòng chút nào. Tôi sẽ bắt nó trả lại đó. Chuyện nhỏ mà chị, mình đang nên làm ra. Không cho con cháu mình hưởng thì biết cho ai. Tôi thừa nhận từ ngày có công ty, gia đình mình thoát khỏi khó khăn về kinh tế. Nhưng vừa phải thôi thì còn có lý. Chứ mừng sinh nhật bằng cả một chiếc xe, hơn chục cây vàng, đó là chuyện không bình thường. Tôi còn bị sốc, huống chi là anh Thanh. Cậu thấy đó, chỉ vài xáo trộn nhỏ thôi, anh đã vào viện ở luôn rồi đó. Chị nói vậy, em xin nhận lỗi và rút kinh nghiệm. Nhưng chị nhớ lại, thời gian qua anh chị khó khăn, em vẫn luôn cho quà con Kim, chứ đâu phải bây giờ mới cho đâu. Cậu cần biết cho tôi, lúc nghèo khổ quá, có lúc tôi giận anh Thanh, thậm chí còn than thân trách phận. Không may lấy phải ông chồng không thức thời. Bây giờ kinh tế đầy đủ, tôi thấy nếu vì đồng tiền mà gia đình tan nát, tôi thà trở lại cảnh nghèo còn hơn. Em hiểu ý chị mà. Từ nay muốn cho con Kim cái gì, em sẽ hỏi ý kiến chị trước. Mời chị, mời anh. Chào cô. Dạ. Cảm ơn. Cảm ơn cô. Mời chị, mời anh. Có chuyện gì thế? Anh cứ khám xong cho bà ấy đi. Tiền khám có giá kia rồi. Còn thuốc bà ra cô Hòa ngoài kia bán theo đơn. Dạ cảm ơn. Cảm ơn bác sĩ. Như vậy cứ 3 ngày tôi quay lại khám một lần. Bệnh của bà phải điều trị lâu dài và theo dõi thường xuyên. Dạ. Phòng khám mới mở mà đã có người đẹp đến rồi hả? Cẩn thận đó nha. Chị Nha mang đến cho anh một món quà bất ngờ, đúng như lời đã hứa. Thế hả? Sao không nói ngay từ đầu? Ồ, chị. Thứ trưởng. Thứ trưởng mới vào. Tôi không làm thứ trưởng nữa rồi. Như có việc cần, vào gặp cậu đấy. Em xin mời anh, mời chị Nha lên trên này. Không mời em hả? Nhớ là vụ này em ăn tiền cò đó. Chuyện đại sự em không có mặt thì tốt hơn. Dạ em biết rồi. Em đi đặt nhà hàng nha. Đúng đó, rất cảm ơn. Em xin mời. Mời. Mời anh chị. Vụ chuối được đề bạt, tiếng nói của anh Bách có trọng lượng lắm đó. Tôi dám ủng hộ cậu là do anh chị Nha và bác sĩ Thanh dung vào rất nhiều. Dạ. Nhất thân, nhì thế, cậu có cả hai. Chúc mừng thành công của cậu. Dạ. Hôm chú khai trương phòng mạch, tôi không đến được vì tính anh Bách từ Hà Nội vào là đưa đến gặp chú ngay. Có một chuyện lớn cho chú mừng. Mà anh Bách lỡ việc, hôm nay mới vào. Các anh các chị trăm công ngàn việc lớn. Việc nhỏ của em nhớ thì đến, không đến được cũng không sao. Nhưng có chuyện gì thế ạ? Chuyện rất hệ trọng. Anh Bách có hỏi ý kiến tôi. Tôi nói không ai tốt hơn là chú. Chuyện thế này, chắc cậu biết chuyện ông Lý Hán vận động được Hiệp hội Phi Chính phủ ông Mỹ tài trợ cho bệnh viện Thanh Tâm 2 triệu đô la. Thưa anh, chuyện này ban giám đốc đã bàn rồi ạ. Tôi có biết cuộc họp đó và cũng biết nội dung kiến nghị ban giám đốc bệnh viện gửi ra bộ. Tôi hiện chuyển qua phụ trách Ủy ban đầu tư đối ngoại. Rất muốn ban giám đốc thay đổi quyết định để số tiền tài trợ qua ủy ban rồi mới xuống bệnh viện. Việc này thật quá sức em. Vì em vừa được đề bạt, đang rất yếu thế, lại phải giữ ý rất nhiều. Có lẽ anh bàn với anh Thanh hợp hơn.
Bác sĩ Thanh vừa là bạn học của anh, vừa là ân nhân của ông Lý Hán, lại có thể khiến cho bà Loan, ông Đông phải vị nể mà thay đổi quyết định. Tôi hiểu bác sĩ Thanh hơn cậu. Biết chắc không lây chuyện gì được ông ấy, nên khi nghe anh chị Nha gợi ý về cậu, tôi tán thành ngay. Nhưng nhớ, đây là chuyện tuyệt mật. Mời anh, chị. Chị và cháu về sớm. Cái thằng quỷ này nè, đòi đi siêu thị, rốt cuộc chỉ ăn cái đùi gà hamburger. Anh Hùng đi đâu mà để khách phải chờ thế này? Bà Nha, cô qua đưa ông Bách thứ trưởng đến chơi, nên bác sĩ bận tiếp. Xin chào. Bác sĩ Hùng rất giận anh không đến hôm khai trương ở phòng mạch. Ông ấy giận, để ông ấy nói với tôi. Chị không nên nhiều chuyện. Cô dằn mặt tay Tạo, vậy là đáng lắm. Cái giống trò hai mặt. Tôi xin nhắc lại, chị nên chấm dứt cái trò gièm pha đi. Có thấy chị Oanh đâu không? Chị đang ở trong phòng á. Cảm ơn. Tưởng hôm nay chị phải vui chứ. Thằng bé đã bình phục chưa? Có mặt chị, nó vẫn còn gượng gạo, nhưng với con tí nị, nó lại vui như sáo. Chỉ vài ngày là qua thôi. Tại chị đa cảm quá. Có vậy thôi mà cũng phải buồn. Chị không buồn về thằng bé, nhưng vẫn thắc mắc ai đã viết lá thơ báo chỗ ở của nó. Công an thì không phải, vì những nơi ấy chị đều cho số điện thoại. Họ chỉ cần nhấc máy gọi là xong. Chị vừa gọi điện hỏi trường Tre Xanh, bà hiệu trưởng nói không làm việc này. Không lẽ lại là Thắng? Quên anh ta đi. Vẫn còn tiếc hay sao mà lại tin vào chuyện vớ vẩn. Chào hai vị. Các chị biết bác Sùng mở phòng mạch ở nhà mới chưa? Tôi có nghe bàn tán nhưng chưa biết chính xác. Tôi chạy xe đến tận nơi, nhìn tận mắt. Cô Hòa làm y tá trực ở đó. Đúng là kẻ đa nhân cách. Việc mở phòng mạch là chuyện bình thường, nhưng từ trước tới nay anh ta vẫn coi rẻ việc đó và vẫn đổ lỗi tại bà vợ. Chị Hoa nè, có đúng chị làm y tá trực cho phòng mạch bác sĩ Hùng không? Bác sĩ Hùng mời tôi. Một công việc đàng hoàng như vậy, tại sao lại giấu? Bác sĩ Hùng dặn không nên ồn ào. Vâng, không nên sinh sự chuyện đó nữa. Chắc chắn từ nay sẽ còn nhiều chuyện khiến chúng ta phải thận trọng đó. Chào thầy. Tôi hỏi anh, chuyện mở phòng mạch Tư Nghĩa là thế nào? Mời thầy ngồi để em thưa chuyện.
Em mời thầy. Chuyện này em rất bị động trước cô vợ em. Không theo cô ta thì trong nhà lục đục. Xong mặt khác thầy biết, bọn em có giấy phép mở phòng mạch tư từ lâu. Quy chế hoàn toàn không cấm bác sĩ trong biên chế nhà nước mở phòng mạch tư để cải thiện đời sống. Và thực tế em có giấu giếm gì đâu. Hôm khai trương em có mời thầy cô. Rất tiếc thầy cô không đến. Tôi đến với cái mặt bo ư? Những lý do mà anh vừa nói tôi đã nghe mòn tai từ miệng của anh rồi. Tôi chỉ hỏi trước đây, khi nghe lời khuyên của tôi về chuyện này, anh nói gì, hứa gì? Sao bây giờ anh quên hết? Anh có biết là tôi đã từng đề cao việc anh dám sổ toẹt vào cái giấy phép mở phòng mạch ấy như một hành động đầy khí phách, nhằm bào chữa cho có lỗi lầm của anh và ủng hộ việc đề bạt anh không? Thưa thầy, em biết. Xong em nghĩ là thầy khuyên em chỉ nên thực hiện điều đó sau khi chuyện đề bạt xong. Không bao giờ tôi dạy ai cách sống thủ đoạn như vậy. Tại thầy nghĩ vậy, chứ em luôn luôn quý trọng lời thầy dạy. Việc mở phòng mạch đã trót rồi. Em xin thầy không nên coi đó là chuyện lớn, khi nó không vi phạm bất cứ điều gì trong quy chế nhà nước. Vả lại, do em mua nhà hóa giá, nếu không mở phòng mạch tư, em không thể có tiền trả nhà nước. Tôi bắt đầu hối hận khi không nghe lời can ngăn của nhiều người. Thế nào? Yêu bồ trẻ có thích hơn bồ già 100 lần không? Một đằng ngày nào cũng bạc nhược về những cuộc hẹn hò sai giờ vì các ca cấp cứu. Sau đó đi đón, trông con không công cho nàng. Một đằng thì vui chơi thỏa thích. Anh biết em hơn rồi. Nhìn cái mặt và nghe giọng nói là biết anh vẫn còn buồn phải không? Nói thật, càng cố tìm mọi cách để quên quanh đi, anh lại càng buồn. Quá ra đến với em không phải vì tình yêu, mà là cách để quên người tình cũ. Không phải lúc nào em cũng đang tìm mọi cách cho anh quên quanh đi hay sao? Lúc còn yêu quanh, anh không sao chịu nổi cái tính ngang ngạnh. Khi cô ấy cứ khư khư muốn nuôi thêm thằng bé, anh cảm thấy tình yêu của mình bị tổn thương. Nhưng khi chia tay rồi, không có tương quan để so sánh, anh lại thấy dường như Oanh đã đúng, và dường như mình đã hẹp hòi. Lại lương tâm cắn rứt rồi. Dường như khỏi phải dường như gì hết. Cứ cho chị ta đúng 100%, cao cả, thánh thiện 100%. Nhưng tình yêu là sự đồng điệu, đồng tình, chứ không phải thánh đường đạo đức. Không hợp thì chia tay. Có gì khiến anh phải trăn trở hoài? Ngay cả anh và em bây giờ là hợp, nhưng đến một lúc nào đó, một trong hai đứa thấy không hợp, nói là chia tay, đứa kia cũng nên thanh thản chấp nhận. Thí dụ như lúc nào? Thí dụ như anh cứ mãi dai dứt vì chị ta. Tôi được đề bạt. Chuyện xấu rồi phải không? Anh đọc quyết định này đi. Họ chuyển chị sang phụ trách Ủy ban bảo vệ bà mẹ và trẻ em. Tiếng là đề bạt, thực ra là cách chức. Thật buồn, lẽ ra tôi cũng phải chịu chung với chị, vì chúng ta luôn đồng quan điểm. Vụ này chắc chắn như lửa đổ thêm dầu. Sau việc bổ nhiệm bác sĩ Hùng, theo tôi cần phải làm kiến nghị, lấy ý kiến phản đối của anh chị em cán bộ công nhân viên bệnh viện. Không nên. Tôi đã gọi điện hỏi một số bạn bè ngoài bộ.
Được biết, tôi bị điều khéo khỏi bệnh viện từ 2 nguyên nhân. Anh Thành vào. Càng tốt. Tôi đang cần nói chính chuyện này với anh. Tiện có cả chị Loan ở đây. Chuyện cậu Hùng mở phòng mạch tư, chị và anh Đông có biết không? Anh ta có báo cáo chúng tôi. Và hai người ủng hộ. Chúng tôi không ủng hộ, nhưng có phản đối cũng không được, vì anh ta đã có giấy phép từ trước. Đồng thời, quy chế nhà nước cho phép bác sĩ nhà nước được phép mở phòng mạch tư. Tôi không nói quy chế, mà nói về nhân cách. Đây là một sự tráo trở, vì trước đây anh ta đã tuyên bố từ bỏ quyết định mở phòng mạch. Lẽ ra chị và anh Đông phải kiên quyết ngăn chặn anh ta. Cái khó ở đây là quy chế không có điều nào nói về nhân cách, để chúng tôi có thể lấy tư cách thành viên ban giám đốc mà can thiệp với anh ta việc làm đúng pháp luật. Hơn nữa, từ trước tới nay, anh vẫn là người bảo vệ, thậm chí ca ngợi nhân cách của anh Hùng một cách mạnh mẽ nhất. Anh là thầy, không nói được thì làm sao chúng tôi nói? Có thể tôi sẽ phải hối hận vì đã cả tin và ủng hộ anh ta. Anh biết tin chị Loan được chuyển qua Ủy ban bảo vệ bà mẹ trẻ em chưa? Sao lại có chuyện đột ngột như vậy? Anh có biết ai sẽ được cử làm quyền giám đốc không? Bác sĩ Hùng được cử làm quyền giám đốc bệnh viện. Đây là quyết định của tôi. Có 2 lý do khiến tôi phải ra đi. Chắc anh Thanh biết rồi. Chị nói vậy là thế nào? Người ta nói anh rất có công trong việc này. Việc thứ nhất, tôi bị coi là cố tình chống đối cấp trên khi phản đối quyết liệt quyết định đề bạt vượt cấp bác sĩ Hùng. Việc thứ hai là kiến nghị đòi nhận và quản lý trực tiếp khoản tài trợ 2 triệu đô la của Hiệp hội Phi Chính phủ Âu Mỹ, đe dọa cơ hội mất ăn trung gian của một số nhân vật thế lực. Tôi cần phải ra đi để không còn ai cản được. Chuyện đề bạt cậu Hùng, khi được hỏi ý kiến, tôi có phản đối quan điểm của chị và ủng hộ cậu ta. Song chuyện bắt lỗi đòi nhận tài trợ trực tiếp là không có lý, vì cậu Hùng phản đối việc tài trợ qua trung gian quyết liệt nhất trong cuộc họp mới đây. Nhưng anh biết, ông Bách giờ sang phụ trách Ủy ban đầu tư đối ngoại, đã vào thành phố làm việc riêng với anh Hùng. Sau đó, anh ta làm riêng một đề án về việc tiếp nhận tài trợ qua trung gian chưa? Tôi đã bắt đầu không còn tin cậu Hùng. Nhưng chuyện trắng trợn như thế có thể là bịa đặt ác ý không? Bác sĩ Bách với tôi là bạn học cũ, thân nhau từ mấy chục năm nay. Anh ta được chuyển qua Ủy ban đầu tư là do có kinh nghiệm về chuyện này, đồng thời nổi tiếng là liêm khiết. Chưa bao giờ anh ta vào thành phố mà không gọi điện trước cho tôi, và không lần nào không đến nhà tôi chơi. Đáng tiếc, đó lại là sự thật. Ngay bây giờ, anh có thể gọi điện ra Hà Nội cho anh Bách để kiểm tra. Lẽ nào? Alo, tôi Phan Bách nghe đây. Tôi, Thanh từ Sài Gòn đây. À, xin chào ông bạn nói khố, khỏe không? Đã lâu không có dịp vào trong đó gặp cậu, nhớ quá. Tôi biết, mới đây anh có vào làm việc với bác sĩ Hùng. Hùng nào nhỉ? Còn Hùng nào nữa? Bác sĩ Hùng, bệnh viện tôi. À, mình có vào, nhưng vì công tác gấp, vào lướt một ngày rồi ra ngay, đâu có kể là một chuyến đi, nên không cho cậu biết. Còn việc gặp cậu Hùng chỉ là tình cờ thôi. Anh nói thật đi, chuyện cậu Hùng làm đề án tiếp nhận tài trợ của Hiệp hội Phi Chính phủ Âu Mỹ có hay không? Thì... Đủ rồi, anh không cần phải nói nữa. Màn đêm tăm tối vây quanh,
chợt tan cho nắng long lanh, bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ấm. Ôi nhớ màu áo thiên thần, mang đến hạnh phúc vô ngần. Yêu mãi màu trắng chân tình là nắng mênh mông